Thực là một mini talk show do Minh Châu thực hiện nhằm giới thiệu đến các bạn một số tiếng hát qua hệ thống Internet toàn cầu. Những tiếng hát không chuyên nghiệp này ít nhiều cũng đã mang đến cho chúng ta một ít giây phút giải trí trong cuộc sống đầy bận rộn này, và cũng đóng góp một phần nào đó trong việc giữ gìn và phổ biến những dòng nhạc Việt Nam qua các thời kỳ khác nhau. Chiều nào lòng gió như người trai đi chiến tranh, người về vội tâm tư sầu mênh mang nhớ ai. Mơ ước khi nào mùa thái bình, tình đời nồng thắm ngát hương trinh. Dòng đời lặng lẽ cuốn thời gian theo gió chân, lời thề hôm nào không lạt phai theo tháng năm. Một mảnh trăng một mối tình trọn đời êm ấm cùng mái chay. Chiến tuyến người trai ôm xuống ước mơ, dù chinh y tròn hướng với cầu thề, theo lối về thôn khu đường thăm hoa. Gió trăng lạnh tình không phai niềm nhớ, quê cũ mùa trăng thu ngát đi sông xưa dồn ra tiếng quan họ, phù lái đò đôi ma hồng ước mơ đón anh về ghi chép nốt vần thơ. Các bạn thân mến, bài hát Mấy Độ Thu Về của nhạc sĩ Minh Kỳ và Hoài Linh mà các bạn vừa được thưởng thức qua tiếng hát của chị Thúy Nga từ Áo Quốc là bài hát đầu tiên trong album CD ca nhạc online đầu tiên của chị với chủ đề Mùa Thu Xưa, gồm 9 ca khúc mà các bạn có thể tìm được trên YouTube. Nói về mùa thu thì chúng ta nhớ đến ngay một bầu không gian yên tĩnh, se se lạnh, mỗi sáng tinh mơ, sương mù giăng phủ che ngập cả lối đi. Đâu đó có chiếc lá vàng úa lặng lẽ vội lìa cành, và lòng người cũng cảm thấy buồn buồn theo mây gió. Mặc dù không phải tất cả trong chúng ta đều sống trong một môi trường mà nơi đó tất cả có bốn mùa luân chuyển, nhưng không phải vì thế mà chúng ta lại không có cảm nhận về mùa thu ra sao, phải không các bạn? Trong ca khúc Mấy Độ Thu Về, chúng ta thấy được hình ảnh chờ đợi của người con gái qua bao nhiêu chiều thu nơi thôn dạ, chờ mong người yêu đi chinh chiến nơi xa và vẫn mong một ngày hội ngộ khi đất nước được thanh bình. Tuy nhiên, chiến tranh thì không phải là một giấc mơ đẹp. Nó cũng có thể mang đến cho chúng ta những giây phút hội ngộ thật tuyệt vời sau đó, nhưng cũng có thể là sự chia ly mãi mãi. Mùa thu cũng còn có nghĩa là sự rời xa, sự bắt đầu của một cái kết thúc. Và bây giờ mời các bạn thưởng thức tiếp một ca khúc khác trong CD của chị Thúy Nga với tựa đề Điệu Buồn Dang Dở của nhạc sĩ Hoàng Thi Thờ. Tình anh, tình như gió mưa đông, tình anh.
Với giai điệu vals nhẹ nhàng cùng với tiếng hát của chị Thúy Nga đã làm cho tâm hồn của chúng ta nhẹ nhàng bay bổng theo những chiếc lá thu sau những ngày âm u héo úa này bỗng rực rỡ lên trong một buổi chiều thu ngập nắng vàng rồi tan biến đi trong mùa đông lạnh lẽo. Ôi mùa thu, lá thu vàng úa. Ôi mùa đông, gió mưa phủ phàng. Ôi tình tôi như mùa thu lá vàng tuôn, mùa đông mưa buồn rơi. Ôi tình tôi dở dang rồi. Đó là những lời thơ mà nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ đã than thở với mối tình trong ca khúc của ông. Thiên nhiên quả thật là tuyệt vời phải không các bạn? Và con người của chúng ta cũng thế, cũng vui buồn theo những thay đổi của thiên nhiên, của môi trường chung quanh. Có những lần trong đời hẹn hò ai đó tay trong tay tung tăng giữa bầu trời cao lộng gió, những hàng cây xanh trong công viên như vương những cánh tay ra chào đón. Lúc đó thấy đời mình sao quá hạnh phúc, quá nên thơ. Rồi cũng những nơi đó, cảnh vật đó, công viên và ghế đá quen thuộc đó, nhưng sao lại cảm thấy lòng mình quá nặng trĩu, quá đơn côi vì thiếu vắng một bóng hình, một người đã đi xa. Thu về thường mang theo những cơn mưa tầm tã, mưa thu không tuôn xối xả như những cơn mưa rào của mùa hạ. Mưa thu cứ êm đềm lặng lẽ như bước chân lê một mình trên phố cũ, mà lòng trống vắng thương nhớ về bóng hình ai. Vừa rồi là ca khúc Mùa thu trong mưa của nhạc sĩ Trường Sa. Nhạc sĩ Trường Sa cũng là tác giả của nhiều ca khúc hay, trong đó có 3 bài rất nổi tiếng từ cuối thập niên 1960, đầu thập niên 1970 như Xin còn gọi tên nhau, Rồi mai tôi đưa em và Mùa thu trong mưa. Bây giờ chúng ta trở lại với CD chủ đề Mùa thu xưa của chị Thúy Nga. Nhìn trên danh mục thì Minh Châu thấy bài hát kế tiếp với một tựa đề thật là lắng động, gồm hai chữ Cô đơn, một sáng tác cũng rất nổi tiếng của nhạc sĩ Nguyễn Ánh Chính. Không biết các bạn có bao giờ cảm thấy mình cô đơn chưa? Câu hỏi này chắc là dư thừa rồi phải không các bạn? Bởi vì cô đơn là cho đi mà không có người nhận, là muốn nhận mà chẳng có ai cho. Cô đơn là chờ đợi,
mà cái mình chờ đợi chẳng bao giờ xảy ra, như hai bờ sông nhìn nhau mà vẫn nghìn trùng xa cách bởi dòng sông, nên cô đơn là gần nhau mà vẫn cách biệt, không phải cách biệt của không gian mà là cách biệt của cõi lòng. Bởi vậy, người ta vẫn có thể cô đơn khi họ đang ở bên nhau. Càng gần nhau mà vẫn cách biệt thì nỗi cô đơn lại càng cay nghiệt. Đã cay nghiệt mà vẫn phải gần nhau thì lại càng cô đơn hơn. Người ta gần nhau mà vẫn có thể xa nhau, vì trong cuộc đời mỗi người đều có hai thế giới: thế giới trong cõi lòng và thế giới ngoài xã hội. Khi thế giới trong tâm hồn sụp đổ thì thế giới bên ngoài thành hoang vắng, vô nghĩa, có gì vui hơn? Trời nắng ấm, hạnh phúc như sương ban mai lộng lanh đậu cành lá thắm. Tình yêu mùa thu lên ngôi, nhẹ nhàng như áng mây trôi, dịu dàng như ánh trăng soi êm êm tương yêu trong hồn em. Nghe như chim trời phiêu lãng theo mây trời lang thang, dòng chơi cùng năm tháng. Ôi đêm đêm cùng tình hoan cho vơi niềm thương nhớ, còn gì cho ước mơ. Các bạn thân mến, nói đến mùa thu là chúng ta nghĩ ngay tới lá vàng. Vậy tại sao lá lại vàng? Khi tiết trời chuyển sang thu mát lạnh, lá bắt đầu chuyển sang màu vàng hoặc màu đỏ. Lúc đó là lúc mà chất diệp lục tạo ra màu xanh trong lá cây không còn hoạt động nữa. Màu vàng hay màu đỏ vốn đã tồn tại sẵn trong lá, nhưng bị lấn át bởi màu xanh vào các mùa sinh trưởng của cây, nay có cơ hội phô trương màu sắc của mình. Ở châu Âu, lá của các loại cây bản địa hầu hết đều chuyển sang màu vàng. Tuy nhiên, ở Bắc Mỹ, số lượng lá cây chuyển sang màu đỏ lại nhiều tương đương so với số lượng lá cây chuyển sang màu vàng. Và bây giờ, chúng ta dành một ít thời gian để trò chuyện cùng chị Thúy Nga về mùa thu tại nước Áo, xem coi chị Thúy Nga làm gì. Và Minh Châu xin chào chị Thúy Nga. Thúy Nga mến chào Minh Châu và các bạn. Chị Thúy Nga ơi, nãy giờ các bạn đang nghe Minh Châu tản mạn một số tâm tư về mùa thu và lắng nghe tiếng hát êm dịu của chị. Vậy bây giờ chị có thể cho các bạn biết cảm giác về mùa thu của chị được không nè? Cảm giác về mùa thu, Thúy Nga rất thích đi dạo trong những công viên để được ngắm những chiếc lá vàng rơi rơi và nghe tiếng chân mình bước trên những đám lá khô nghe xào xạc. Ôi, nghe sao thật là lãng mạn. Rồi sao nữa hả chị? Mùa thu là mùa gợi ý của các thi sĩ và nhạc sĩ có cảm hứng sáng tác. Riêng Thúy Nga cũng cảm thấy lòng mình dâng lên nhiều cảm xúc khi hát những bài hát về mùa thu, những giai điệu thật nhẹ nhàng và dễ thương. Cảm ơn chị Thúy Nga. Và mùa thu nơi chị Thúy Nga sống thì nó như thế nào vậy? Mùa thu nơi Thúy Nga ở rất dễ dàng nhận ra. Vào thu thì thời tiết thay đổi.
Đôi khi có những cơn mưa lất phất, trời se lạnh, màu lá trên cây bắt đầu ngả sang màu vàng và rụng dần sau những cơn gió nhẹ. Mỗi khi ra khỏi nhà, Thúy Nga không quên mặc thêm một chiếc áo khoác. Dù ngày đó nắng đẹp, nhưng khi chiều xuống, thời tiết sẽ xuống thấp, cảm thấy lành lạnh. Cái lạnh của mùa thu thật nhẹ nhàng. Sau đây mời các bạn nghe một nhạc phẩm của nhạc sĩ Cung Tiến, bài hát mang tên Thu Vàng. Mời các bạn cùng thưởng thức. Chiều hôm qua lang thang trên đường, hoàng hôn xuống chiều thầm buồn hương. Chiều hôm qua mình tôi bâng khuâng, có mùa thu về tơ vàng vương vương. Một mình đi lang thang trên đường, buồn hiu hắt và nhớ bâng khuâng. Xa xôi và sâu mấy mông, có nghe lá vàng náo nề rơi không. Mùa thu vàng tươi là mùa lá vàng rơi, và lá vàng rơi khi tình thu vừa khơi. Nhặt lá vàng rơi xem màu lá còn tươi, lang thang trên đường, hoàng hôn xuống chiều thầm buồn hương. Chiều hôm qua mình tôi bâng khuâng, có mùa thu về tơ vàng vương vương. Một mình đi lang thang trên đường, buồn hiu hắt và nhớ bâng khuâng. Lòng xa xôi và sâu mênh mông, có nghe lá vàng náo nề rơi không. Mùa thu vàng tươi là mùa lá vàng tươi, và lá vàng tươi khi tình thu vừa khơi. Nhặt lá vàng tươi xem màu lá còn tươi, khúc kế tiếp là Thu Sầu. Thu Sầu là lời tâm sự của một người về cuộc tình ngang trái khi hai người cách xa nhau và không được sống bên nhau. Vào một mùa thu buồn, người tình trở về khơi lại niềm thương yêu và nhung nhớ, nhưng hai người không gặp nhau. Bài hát không nói rõ lý do của sự ngang trái, nhưng cái mơ hồ đó làm tăng giá trị nghệ thuật và cho thấy lòng cao thượng của người trong cuộc, bỏ đi vì tình yêu vị kỷ và muốn quên đi mối tình thương đau, được diễn tả qua giai điệu nhẹ nhàng với chuyển động liên kết, tiết tấu đều đặn và cách dùng từ mạnh mẽ, điển tích, ngưu lang, chức nữ và các mỹ từ độc đáo. Câu chuyện tình đơn giản trở nên sống động và đem lại cảm giác nhẹ nhàng thanh thoát cho người nghe. Nhạc sĩ Lam Phương được coi là một trong những nhạc sĩ nổi tiếng nhất về nhạc tình, có sức sáng tạo phong phú với nhiều bài hát truyền cảm lãng mạn. Ông viết ca khúc Thu Sầu vào năm 1969. Mùa thu thứ nắng tô mang niềm nhớ, trời chiều man mác buồn nát con tim, lệ tình đẫm ướt tà áo trinh nguyên. Kỷ niệm êm đềm còn in trên giấy, người ôm thương nhớ ra đi từ đây.
vẫn chưa yên. Thương chi cho lắm giờ cũng xa nhau. Người từng ăn dấm về mang nỗi sầu. Nhịp cầu trở lại cuộc trò chuyện cùng chị Thúy Nga. Trong tất cả 9 ca khúc của chủ đề Mùa Thu Xưa mà chị muốn giới thiệu đến các bạn trên YouTube, thì chị có thể cho biết có ca khúc nào đó đặc biệt mà chị cảm thấy yêu mến nhất hay là có nhiều kỷ niệm nhất không? Những ca khúc nói về mùa thu, Thúy Nga thấy mỗi bài hát có một tiết tấu và ca từ riêng diễn tả mùa thu rất hay, đẹp và lãng mạn. Riêng về bài hát Sắc Hoa Màu Nhớ, nó gợi cho Thúy Nga một kỷ niệm. Vì bài hát này Thúy Nga hồi nhỏ hát chung với một cô bạn gái, nhưng giờ người bạn đó và Thúy Nga ở cách xa nhau nửa vòng trái đất, nên mỗi khi nghe hoặc hát bài hát này, Thúy Nga luôn có cảm giác nhớ và gần gũi với người bạn năm xưa. Và bây giờ mời các bạn cùng lắng nghe Sắc Hoa Màu Nhớ, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đồng. Hoa phượng rơi đón mùa thu tới, màu lưu luyến như quá thu ơi. Ngàn phượng rơi bay vướng tóc tôi, sắc tươi màu pháo vui tiên em chiều thu ấy. Xưa từ khu chiến về thăm son, ngàn sắc pháo lấp lánh sao rơi. Chiều hành quân này quá lối xưa, giữa một chiều gió mưa sắc hoa hồng. Đời tôi quân nhân chút tình riêng hướng núi sông, yêu màu gửi niềm thủy chung. Nhưng rồi vẫn nhớ một người, vẫn nhớ đời rơi rơi trong lòng tôi. Thu vừa sang sắc hồng tô lưu, tình thu thắm thiết quá thu ơi. Nhìn màu hoa vừa tán tắt rơi, như muôn vàn nhớ ơi hát trong màu hoa. Tôi lại đi dưới trời sương gió, màu hoa thắm vẫn sống trong tôi. Chiều thu sang vòng quá lối xưa, bên nhìn trời gió mưa sắc hoa hồng mênh mông. Cảm ơn chị Thúy Nga với Sắc Hoa Màu Nhớ. Và bây giờ chúng ta đến với một dòng nhạc khác của nhạc sĩ Ngô Thủy Miên. Mùa Thu Cho Em là một trong những bản tình ca đậm chất trữ tình, viết về tình cảm đôi lứa yêu nhau giữa lúc đất trời vào thu. Mỗi khi nghe giai điệu này, ở nơi nào đó chúng ta dễ bắt gặp những hình ảnh lãng mạn của đất trời hòa vào lòng người, từ những chiếc lá vàng rơi rụng đến màu xanh cây thay lá, từ nét buồn hờn dỗi trên khóe mi đến nụ cười rạng ngời hạnh phúc. Hạnh phúc ấy cũng như thay da đổi thịt giữa mùa thu, mang ái ân, mang tình yêu tới. Những ca từ đẹp trong nhạc phẩm đó đã chiếm cảm tình của rất nhiều thính giả từ những năm đầu của thập niên 1970 cho đến bây giờ. Nhạc sĩ Ngô Thủy Miên vẽ lên trong bài hát khung cảnh một mùa thu tuyệt đẹp, và bức tranh ấy chỉ muốn gửi trao lại cho một người bởi những gì đẹp nhất, trân trọng nhất người ta luôn muốn gửi gắm nơi người mình yêu thương nhất. Anh có nghe mùa thu mưa giăng lá đổ,
anh có hay mùa thu mưa bay gió nhẹ, anh có hay thu về hết dâu cô liêu, và anh có hay khi mùa thu tới bao trái tim mang màu xanh mới, anh có hay hay mùa thu tới hồn em ngất ngây. Nắng nhạt môi môi em thơm nồng, tình yêu vương vương mà hồng, sẽ hát bài cho anh và dù anh yên giấc tôi, ngày mai khi mưa ngang lưng đồi chờ anh em nghe mùa thu trôi, anh có mơ mùa thu cho ai nức nở, anh có mơ mơ mùa mắt ướt hoen mi, và anh có mơ khi mùa thu tới hai chúng ta sẽ cùng chung lối, anh có mơ mơ mùa thu ấy tình ta ngát hương. Nắng úa dệt mi em và mây xanh thay tóc rối, nhạt môi môi em thơm nồng, tình yêu vương vương mà hồng, sẽ hát bài cho anh và dù anh yên giấc tôi, ngày mai khi mưa ngang lưng đồi chờ anh em nghe mùa thu trôi, anh có mơ mùa thu cho ai nức nở, anh có mơ mơ mùa mắt ướt hoen mi, và anh có mơ khi mùa thu tới hai chúng ta sẽ cùng chung lối, anh có mơ mơ mùa thu ấy tình ta ngát hương, và anh có mơ khi mùa thu tới hai chúng ta sẽ cùng chung lối, anh có mơ mơ mùa thu ấy tình ta. Các bạn thân mến, để nghe được trọn vẹn những ca khúc mà Minh Châu giới thiệu trong chương trình này, các bạn vào YouTube tìm tên Thúy Mộng Mơ, viết không có dấu, tức là nickname của chị Thúy Nga tại kênh YouTube. Các bạn sẽ tìm được CD này với chủ đề Mùa Thu Xưa một cách thật dễ dàng. Và bây giờ chị Thúy Nga có muốn nhắn gửi gì đến với các bạn không? Hy vọng các bạn sẽ ủng hộ CD online của Thúy Nga được phát hành tự do trên YouTube. Thúy Nga thân chúc Minh Châu và các bạn được dồi dào sức khỏe và hạnh phúc trong cuộc sống. Thân chào các bạn và chào Minh Châu. Cảm ơn chị Thúy Nga. Và cuối cùng là một nhạc phẩm ngoại quốc lời Việt của nhạc sĩ Phạm Duy với tựa đề Nắng Thu. Đây cũng là một ca khúc mà Minh Châu yêu thích. Hy vọng các bạn đã có những giây phút giải trí vui tươi qua chương trình Talk Show với tiếng hát của chị Thúy Nga do Minh Châu thực hiện. Dĩ nhiên, Minh Châu mong gặp lại các bạn vào một chủ đề kế tiếp khác. Chúc các bạn có một mùa thu thật nhiều ý nghĩa và lãng mạn. Thân ái, mến chào. Lặng im trong đêm mưa gió, ôi gió thu buồn, giấc mơ ngày xa xưa theo gió lên đường, nhắc ta tình son khi ái ân tròn, cùng người tình ấm trong đêm những đêm mặn nồng. Mùa thu khi lá đã úa như mối duyên hờ, nắng hanh vàng kia ôi nắng mơ hồ, nắng soi lòng bơ vơ, ôi nắng u mờ, trở về u ấm tim ta, nắng soi lòng ta. Mùa thu xưa có nắng là nắng ngọt mát da, khi chúng ta đang còn trẻ và ước mơ, đời ta bao
thu xưa chiếu trong lòng nhau, còn là nắng thu xưa chiếu trong lòng.